chào, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Hết Channel và tôi là Duy Thẩm. Lên trên kênh Duy Thẩm mãi chán rồi. Ngày hôm nay quyết định chiếm sóng Hết Channel cho anh Huy ra chuồng gà. Một lần nữa khẳng định lại là ai mới là người gọi là nắm giữ cổ phần cái công ty này. Cái này thì mình đang có mặt ở trong Sài Gòn, đang có một cái chuyến công tác và chuẩn bị thăm một cái nơi mà mình nghĩ là sẽ khiến cho rất nhiều anh em đam mê công nghệ, đam mê xe hơi phải cảm thấy cực kỳ hứng thú. Đó chính là trụ sở của Bosch Global Software Technology Việt Nam. Một cái công ty mà nghe tên thôi là thấy quá quen thuộc rồi đúng không? Nhưng mà ngày hôm nay thì mình sẽ khiến cái tên đấy khiến mọi người đã quen thuộc nhưng mà cảm thấy nó hơi lạ một tí. Bởi vì chúng ta chuẩn bị được xem Bosch đã ứng dụng những công nghệ về xe hơi hay ho như thế nào. Let's go. Bình thường không có tôi là không được xem những cái như này đâu, hiểu không? Hôm nay là cho các bạn xem một cái đặc sản luôn. Đi! Bật mí thêm cho anh em nhé, là ngoài trụ sở chính tại Đức ấy, thì BZW Việt Nam hiện là một trong những trụ cột quan trọng về phát triển phần mềm và công nghệ của tập đoàn Bosch trên thế giới. Nghe ngầu không? Cũng có một cái fact ngầu hơn nữa nhé. Đấy là tất cả các xe ô tô đang di chuyển trên đường này, không phân biệt phiên bản đời mới hay là cũ, thương hiệu hay là xuất xứ ấy, đều có sự hiện diện của các giải pháp đến từ Bosch. Tôi đề nghị là ngay sau video này thì phía bên S-Channel nó xem xét là chúng ta cần có những cửa như này nhá. Chỉ vừa mới bước chân qua thôi mà đã cảm thấy công ty mình thua thiệt rồi. Nhưng mà thua thiệt là đúng, bởi vì đây chính là văn phòng của Bosch Global Software and Technology Việt Nam. Để cho cái chuyến office tour này thêm phần thú vị thì mình sẽ không ở đây một mình. Thế nên là mình sẽ có một khách mời cực kỳ đặc biệt để giúp mình đồng hành trong video lần này và để cùng mọi người khám phá là office của Bosch siêu to khổng lồ như thế nào và có những gì hay ho thú vị. Em chào chị. Hello em, welcome. Chị tên là Hằng, hiện tại chị đang là trưởng phòng nhân sự của công ty Bosch Global Software Technology Việt Nam. Thì đây, bây giờ thì ngày hôm nay rất là vui khi em đến đây mà lại được hành chị ra tiếp đón như thế này. Thì chắc chắn là chuyến thăm này của chúng ta là sẽ có rất nhiều hay ho thú vị đó. Thì bây giờ chị em mình bắt đầu luôn đi. Bắt đầu luôn nha. Bắt đầu luôn đi chị. Bắt đầu luôn chưa? Rồi, cho em đi thăm văn phòng luôn đi. Nhưng mà trước khi em được thăm văn phòng á, thì chị có một cái thử thách cho em trước này. Mời em qua đây. Cái gì cơ chị? Thử thách á? Có thử thách trước rồi mới được khám phá. Ok, chưa xem gì sao lại đã có thử thách rồi. Cái ô tô này được làm từ rất là nhiều cái mảnh ghép khác nhau này. Và mỗi một cái mảnh ghép này nó đại diện cho một cái phòng ban của công ty mình. Thì với rất là nhiều cái giải pháp khác nhau, ví dụ như có phòng ban thì họ làm về hệ thống thắng, có phòng ban thì họ làm về hệ thống túi khí và có phòng ban thì họ làm về hệ thống trợ lái. Em sẽ thấy rằng là hiện tại cái xe hơi này đang có cái gì khác không? Đang thiếu mất 3 mảnh ghép chị. 3 mảnh ghép này nó liên quan tới cái nhiệm vụ của em ngày hôm nay luôn. Thì bây giờ á, là chị sẽ đưa cho em 3 mật thư. Vào đây còn chưa được thăm gì mà chị đã đưa ra hết thử thách xong rồi bây giờ chị bảo đi giải mật thư. Thôi đâm lao thì theo lao, chị cho em mật thư luôn đi. 3 mật thư luôn nha. Đây là 3 mật thư của mật thư số 1 của mình là về phòng ban EMC của Bosch là đang cung cấp giải pháp gì và sẽ có một cái gợi ý là BZSW VNE 2027 FWI LE Bosch. Không có gì dễ dàng hơn việc là nhờ chính nhân viên của Bosch giải mật thư Bosch. Thì mình sẽ nhờ các bạn nhân viên ở đây giải nghĩa mình cái này với. Chị tưởng chị cao tay nhưng em cao tay hơn. Các bạn ơi! Không giải quyết được vấn đề, mình đi tìm người tạo ra vấn đề. Câu đố của họ mình hỏi nhân viên của họ. Đây rồi, bạn đây. Bạn này nhìn xinh này, chắc là mấy cái câu đố là easy thôi. Bạn ấy trong kia, cái chị trưởng phòng nhân sự thì chị có đưa cho mình cái câu hỏi như thế này. Tôi không hiểu là gì cả, bạn giải hộ mình với. Y2 tức là ở tòa nhà Y Thao 2 là nhà anh, còn 07F tức là ở tầng 7, anh sẽ tìm khu vực Ok, thế còn cái này? Ở đây sẽ là tầng G, Co-working Space. Ở đây cũng là tầng G luôn, nhưng mà anh sẽ tìm Calab. Đó là khi mà các bạn biết cho đi thì các bạn sẽ được nhận lại. Cho đi thử thách, nhận lại lời giải, mình cảm ơn nhá. Mình sẽ lên tầng 7. Và đây là nhiệm vụ số 1 của mình. Phòng ban EMC đang cung cấp giải pháp gì? Thì ban đây mình có hỏi, bạn ấy nói là tìm đến cái chỗ đây rồi. Nhìn thấy không, có cái cờ EMC ở đây. Đó. Đây rồi. Em chào hai anh. Dạ, em chào anh. Em chào anh. Đây là cái gì, anh có thể giải thích cho em là mọi người đang nghiên cứu gì ở đây không? Thì hiện tại trong department EMC thì tụi anh đang làm về cái hệ thống giải trí
đa phương tiện trên xe. Cái này là cái màn hình trung tâm trên xe hơi đúng không anh? Đúng rồi. Mình cũng hơi nghèo, không có điều kiện có một cái xe ô tô. Thế nên là mình nhìn mình cũng biết đây là cái đấy. Ok, bây giờ thì thử xem là anh nghĩ sẽ chia sẻ là những cái giải pháp mà Bosch đang nghiên cứu là gì. Ok, ở trong Bosch thì tập đoàn mình đang thiết kế các hệ thống cải thiện phương tiện xe cho các OEM. Dạ. Bosch là một trong những cái tier one supplier cung cấp cái giải pháp. Bên Bosch cũng thiết kế các phần cứng. Nghĩa là từ phần cứng cho đến phần mềm chạy bên trong cái màn hình giải trí này luôn. Kể cả về user experience của xe. Thì Bosch rất là nổi tiếng trong cái lĩnh vực xe hơi. Thì đây là một trong những cái product mà Bosch làm. Có nhiều bạn xem video thì mình nghĩ là từ trước đến nay nhắc đến Bosch thì các bạn hay liên tưởng đến những cái đồ gia dụng gia đình, máy rửa bát cái thứ. Nhưng mà có một điều mà hôm nay có lẽ là nhiều bạn cũng sẽ hơi bất ngờ một chút. Đó là Bosch còn thiết kế và nghiên cứu cả những cái phần mềm công nghệ như thế này nữa. Đúng rồi. Thú vị. Bosch là một trong những gọi là một trong những supplier lớn thứ hai thế giới. Lớn thứ hai thế giới luôn. Trong mảng xe hơi. Hai thế giới trong mảng xe hơi. Và bây giờ thì anh có thể show cho em một vài những cái gọi là tính năng chính nhất là mọi người đang nghiên cứu trên cái này. Thì có thể mình thấy đây, ví dụ đây là cái bản đồ. Dạ. Có thể giúp cho mình định vị xe mình trên đường đi. Dạ. Và đây là một cái màn hình. Hồi nãy mình thấy màn hình đó là màn hình chi tiết thấy rõ ràng ở dạng 3D. Dạ. Thế đây là giúp cho người lái xe có thể dễ dàng navigate trên đường đi. Đồng thời trên cái hệ thống này, ví dụ mình thấy đây là cái màn hình chi tiết đây. Dạ. Rồi tiếp theo là mình có thể sử dụng Alexa voice, mình control cái hệ thống này. Và đây là cái màn hình lái trung tâm mà các anh ý đang nghiên cứu phát triển này, thì nó đang chạy như bình thường luôn, chạy như kiểu đang trên xe luôn. Mình đang kết nối CarPlay máy của mình với cái màn hình này, mình sẽ thử ra lệnh giọng nói. Hey Siri, what is the weather like today? Expect rain today. Daytime temperatures will hover around 32 degrees. Oh. Around 25. Đó, thì đây chính là những cái mà phòng EMC đang nghiên cứu phát triển đúng không anh? Thế còn cái tính năng gì sâu hơn nữa ở trong xe không mà có thể mà bên anh đang nghiên cứu? Có thể chia sẻ thêm một tí cho em không? Trên hệ thống này hiện tại mình đang phát triển các hệ thống về lái tự động. Lái tự động. Đây là level 2. Level 2 thôi. Là có thể hỗ trợ tự động người đánh lái và tự động căn làn đúng không? Đúng rồi, căn làn, đánh lái hoặc là hỗ trợ người lái vô chuồng xe, đậu xe tự động. Về tương lai thì Bosch cũng đang phát triển các hệ thống lái level 3, level 4 và level 5. Level đến khoảng level 5 là mình nhắm mắt là đi ngủ rồi mình không cần tự lái luôn đúng không? Có một cái thông tin express đây mình cũng muốn chia sẻ là cái hệ thống Bosch làm thì hỗ trợ cho rất là nhiều tình huống khác nhau, nhiều xe khác nhau. Trong một số dòng xe như xe sang thì mình cũng sẽ có các màn hình rất là lớn đi từ màn hình từ phía driver đi qua màn hình của passenger. Cái màn hình dạng kéo từ chỗ này sang tận tít bên này. Đúng rồi. Là Bosch cũng đang nghiên cứu và phát triển làm luôn cả cái đấy. Rồi. Đấy là những cái mà tôi rất là khoái các bạn ạ. Các bạn chỉ cần nhìn những cái xe đây có một cái hệ thống màn hình, nó sẽ chạy nguyên từ màn hình lái chạy hết sang phía bên này. Đó, mà phía bên Bosch cũng đang nghiên cứu để làm đó. tích hợp tất cả vào làm một luôn này. Đúng rồi. Mình gọi đó là IDC. Xịn thực sự. Và đó là những gì mà phòng EMC đang nghiên cứu phát triển. Ấn tượng đúng không? Tương lai bao giờ kiểu 1-2 năm nữa thôi là tôi sẽ được lái những chiếc xe tự hành level 5 luôn. Wow. Rồi, rất cảm ơn anh vì chia sẻ gọi là cực kỳ xịn sò vừa rồi. Bởi vì cá nhân em dạo gần đây là em thực sự đang rất là quan tâm đến những công nghệ trên xe ô tô ấy. Và anh còn quan tâm hơn nữa ấy. Thế là anh cho em cái miếng ghép cái em xuống em nhận quà. Nhiệm vụ số 1. Dạ. Cảm ơn anh rất nhiều ạ. Cho em cái này về em nghỉ đúng không? Đúng. Được ăn, được nói, được gói bằng phê. Bây giờ là đến nhiệm vụ số 2. Nhiệm vụ số 2 của mình ban nãy bạn ấy có gợi ý cho mình ở đây là khu vực coworking space. Đây rồi, đây, chính đây. Ôi, trong này nhìn hay nhở. Đây là khu coworking space làm việc chung của Bosch Global Software and Technology Việt Nam. Đây, logo to đùng này. Quên. Nhưng mà nhiệm vụ của tôi ở đây không phải là để xem cái coworking space này xịn như thế nào, mà là để đi tìm câu hỏi cho cái nhiệm vụ số 2. Ấn tượng gì ở phòng ban EPF? Kìa, tôi đã nhìn thấy gợi ý cho cái mảnh ghép thứ hai của tôi ở góc này. Thấy cái cờ EPS không? Phải đi tìm hiểu rồi. Em chào anh. Em chào anh. Em đang có một cái nhiệm vụ đi tìm hiểu cái khu vực gọi là office làm việc của bên Bosch. Thì bây giờ là bọn em, nhiệm vụ của em bây giờ ấy là phải đi tìm hiểu xem là
em sẽ thích nhất gì ở EPS. Thì có lẽ là anh em mình sẽ trao đổi một tí nhỉ, để xem là phòng EPS và mọi người đang nghiên cứu phát triển cái gì. Thì anh có thể giới thiệu một chút về cho các bạn khán giả biết là anh đang làm gì không? Anh là Minh Phạm, Dạ. hiện là anh đang làm ở phòng ban EBS, tên đầy đủ là Engineering for Basic Safety. Thế thì dịch ra là em cũng mường tượng một tí là nó sẽ liên quan đến những công nghệ gọi là an toàn trên xe đúng không? Thì anh có thể chia sẻ cho em cụ thể hơn một tí không ạ? Cụ thể là cái phòng ban mình đang đảm nhiệm cái việc phát triển phần mềm cho cái bộ điều khiển túi khí xe hơi. Nghĩa là mọi người sẽ nghiên cứu phát triển để căn chỉnh là túi khí nó sẽ nổ như thế nào, nó sẽ chính xác như là cho em thêm một ít thông tin được không? Cụ thể đó là khi mà cái tai nạn xảy ra Dạ. thì những cái thiết bị mà cảm biến ngoại vi mà nó gắn ở phía trước và bên hông xe á, nó sẽ gửi cái dữ liệu về cái bộ điều khiển trung tâm. Dạ. Thì từ đó nó sẽ phân loại cái loại tai nạn cũng như đánh giá cái mức độ nặng nhẹ của cái tai nạn, mà từ đó nó sẽ ra cái quyết định là thắt chặt dây đai an toàn cũng như bung cái túi khí để bảo vệ cái tài xế và cái người ngồi trên xe. Thì tất cả những cái việc đó chỉ diễn ra trong vài chục millisecond, trong tích tắc mà nó ít hơn một cái nháy mắt của mình. Sự chính xác và sự nhanh nhạy ở mức độ tuyệt đối thì nó liên quan tới việc bảo vệ tính mạng con người mà. Túi khí trên xe hơi luôn luôn là một trong những cái công nghệ mà ai cũng quan tâm nhưng mà không ai muốn thực sự sử dụng đến. Nhưng mà ở đây thì các anh ấy đang nghiên cứu phát triển phải căn chỉnh phần mềm làm sao nó chính xác nhất có thể, đúng không anh? Đúng rồi. Mà cái mình bất ngờ hơn cả đấy là tất cả những công nghệ đấy nghe rất phức tạp mà nó rất là thường trực đời sống ngày, xe ô tô nào cũng có, nhưng lại do chính những người Việt Nam đang nghiên cứu phát triển đây. Uầy, thế thì có khi là em đã tìm ra câu trả lời cho cái nhiệm vụ số 2 của em. Ấn tượng duy nhất ở phòng ban EPS đấy là những công nghệ an toàn đòi hỏi cái độ chính xác cao nhất, ảnh hưởng trực tiếp đến sinh mạng con người nha. Đó là công nghệ túi khí trên xe ô tô đang được những người Việt Nam trực tiếp ngồi ở đây nghiên cứu và phát triển. Thì đó sẽ là cái mà mình nghĩ là mình ấn tượng nhất. Em nghe nói là nếu như mà em giải đáp được xong nhiệm vụ số 2 là anh sẽ giúp em có thêm một cái mảnh ghép cho nhiệm vụ của em trong ngày hôm nay, đúng không ạ? Đúng rồi, mảnh ghép. Thế là từ nãy đến giờ là em đã đi qua một phòng ban nghiên cứu về cái cockpit này, cái màn hình trên xe này. Ở đây thì mọi người lại nghiên cứu về cái công nghệ an toàn túi khí trên xe. Có nghĩa là gần như những cái gì quan trọng nhất ở một cái xe hơi là mình đều thấy là có Bosch hết rồi đấy. Thế mà chúng ta sẽ đi tìm sang với nhiệm vụ tiếp theo, cũng là nhiệm vụ cuối cùng của mình ngày hôm nay. Đó là em sẽ phải đến một cái là đây là EDA đúng không anh? Một phòng Calab. Có nghĩa là sẽ lại có thêm một cái gì rất hay về xe. Anh cảm ơn anh rất nhiều. Ok, cảm ơn. Bây giờ thì mình sẽ sang phòng số 3, nhiệm vụ số 3, Calab. Trong cái khu này nó rộng thực sự các bạn ạ. 5 tòa liền nhau. Bây giờ là nhiệm vụ của mình là đến tòa thứ 2, tìm đến phòng Calab. Rồi, có xe ô tô ở đây chắc đúng Calab này. Đây rồi. Bây giờ mình sẽ phải đi tìm một người là sẽ giúp mình gọi là giải đáp những cái thắc mắc và giải quyết được cái nhiệm vụ ở đây. Đây, em chào anh. Ủa, mày quá buồn ngủ quá được chiều anh. Em chào anh. Anh có thể giới thiệu một chút và anh đang nghiên cứu phát triển và làm gì ở cái Calab này được không ạ? Chào Duy ha. Dạ. Thì anh tên là Trần Hoàng Tuấn. Hiện chào tại anh đang Tuấn. làm ở phòng EDA, Dạ. tức là hỗ trợ về phần Engineering for Driver System, tức là công nghệ hỗ trợ cho người lái. Ôi, hay quá. Em đang có cái nhiệm vụ là đến và khám phá phòng ban EDA thì gặp được đúng anh Tuấn ở đây là chuẩn luôn. Thì bây giờ em đập vào mắt em bây giờ là đang có một cái xe này với rất nhiều những cái cảm biến này, xong camera xung quanh, thì anh có thể giải thích gọi là sơ bộ ngắn gọn cho em là mọi người đang nghiên cứu phát triển công nghệ gì không? Phòng ban EDA của anh á, thì đi cùng với lại cái sứ mệnh sáng tạo vì cuộc sống của Bosch, Dạ. tức là nghiên cứu về cái giải pháp mà hỗ trợ cho người lái. Có nghĩa là mình đưa những cái giải pháp để cho bác tài cảm thấy tiện nghi và hỗ trợ bác tài trong cái công việc mà lái xe, cũng như là giảm thiểu những cái tai nạn có thể xảy ra nhất có thể. Ban nãy thì mình đã đi qua nào là nghiên cứu về màn hình lái xe điều khiển trung tâm này, xong chúng ta đến với công nghệ gọi là phần mềm để liên quan đến túi khí xe hơi để đảm bảo an toàn cho người lái. Thì bây giờ là đã đến một công nghệ là tiện nghi hơn hẳn cho người lái. Thì theo em đoán là đây sẽ là cái radar để mọi người nghiên cứu phát triển cái tự động giữ khoảng cách đúng không anh? ACC này. Thế còn những cái mà camera gắn xung quanh là 360 ạ? Thì trước hết là về cái radar, cảm biến radar này. Dạ. Thì nó sẽ hỗ trợ cho xe của mình, giống như trang bị thêm cho xe của mình cái mắt và cái tai. Bác tài thì bác tài chỉ có 2 mắt thôi. Dạ. Thì dĩ nhiên là bác tài có thể không quan sát hết được mọi thứ.
Trong khi đó thì radar này thì sẽ hỗ trợ thêm cho cái tính năng và gọi là ACC, có nghĩa là điều khiển hành trình thích ứng. Adaptive Cruise Control đúng không anh? Đúng rồi, Adaptive Cruise Control. Đấy, tôi biết đấy, tôi biết mà. Ở trong này nhiều các anh ý chỉ nhiều là tôi biết nhiều thứ lắm. Thì chẳng hạn như là bây giờ xe mình đang đi trên cao tốc. Dạ. Thì bác tài có thể ấn định một cái vận tốc nhất định và rồi để cho xe giữ khoảng cách với xe trước kia và không cần giữ chân ga. Thì đó là cái công nghệ của ACC. Xe phía trước là giảm tốc độ, là xe này cũng giảm tốc độ. Đúng rồi. Nên là tất cả là anh cùng mọi người đang nghiên cứu là cái thuật toán để làm sao hoạt động cho nó mượt mà nhất. Không chỉ từ đây mà còn xung quanh xe các thứ nữa đúng không anh? Đúng rồi, cung cấp và cả phần cứng lẫn phần mềm. Cả phần cứng và phần mềm. Thì phần cứng thì là cái con cảm biến radar đây. Dạ. Còn phần mềm thì là do bộ phận Anh phát triển và cài đặt ở trên cái bộ điều khiển điện tử. Đó thì nó sẽ lấy tín hiệu từ phía cảm biến của radar và nó hỗ trợ cho bác tài. Không chỉ có chức năng của radar, cảm biến radar mà ngoài ra còn bên bộ phận mình còn có làm về camera. Thì chẳng hạn đây là những cái con camera nè. Bên này nó cũng sẽ có những con ở 2 gương 360 xung quanh luôn. Con ở đằng sau về cảm biến camera 360 độ. Thì lúc đó bác tài có thể quan sát được không những đằng trước, sau mà cả bên hông để xem coi có những chướng ngại vật gì và có thể tránh. Ở bên cạnh đó thì có cái con camera hành trình thì nó sẽ giúp cho bác tài nhận biết được cái biển báo. Ví dụ như là mình đi trên đường mà có cái biển báo giới hạn tốc độ thì bác tài cũng sẽ biết và từ đó có thể điều chỉnh cái tốc độ tương ứng. Đó thì một số cái công nghệ mà bên phía phòng ban Anh làm để hỗ trợ cho người lái là như vậy. Nghĩa là không chỉ ngồi trong xe có sự phát triển của Bosch Việt Nam này, xung quanh xe, đằng trước xe, 2 gương xe, sau xe, tất cả mọi thứ đều được các nhân viên ở Bosch Việt Nam đang nghiên cứu phát triển. Không chỉ cả phần cứng mà cả phần mềm đúng không anh? Tích hợp tất cả đúng không? Đó thì có lẽ đây chính là câu trả lời cho đến và khám phá phòng ban EDA. Thì em cũng đã biết được là sơ qua là mình đã làm rồi. Một lần nữa cảm ơn anh rất nhiều. Cảm ơn Duy. Em nghe nói là sau khi mà em khám phá và tìm hiểu xong thì anh sẽ cung cấp cho em một cái mảnh ghép cuối cùng cho cái thử thách của em đúng không ạ? Dĩ nhiên rồi. Đây rồi. Chúc mừng Duy. Đây chính là mảnh ghép của EDA. Rồi, anh cảm ơn anh nhiều. Wow. Cảm ơn nữa. Rồi, có lẽ là từ đến giờ thì chúng ta đã cùng giải quyết xong 3 nhiệm vụ, 3 phòng ban, 3 công nghệ. Và có lẽ là bây giờ sẽ đến lúc để chúng ta cùng quay lại và nhận phần thưởng thôi. Tôi kiếm được 3 mảnh ghép rồi. Chúc mừng em đã hoàn thành thử thách. Thì nãy giờ em đi tham quan văn phòng với môi trường làm việc ở đây thì thấy như nào? Thực sự là hơi chóng ngợp chị ạ. Bởi vì từ khi mà em nhận cái lời mời là được đến đây tham quan trụ sở làm việc của mọi người ấy, thì em đã rất là hào hứng rồi. Nhưng mà một khi bước chân vào xong rồi tham quan chỗ này chỗ kia thì mình thấy rất là ấn tượng. Vì không gian làm việc thứ nhất là rất là trẻ trung. Đó, mọi người nhìn đây, mọi người nhìn khu mình là có thể thấy được rất nhiều màu sắc, rất trẻ trung, rất trẻ và rất là năng động. Và cái thứ hai là ngay cả khi mà em nhìn mọi người ngồi kia làm việc thì ai cũng toát lên một cái là đây thực sự là một môi trường gọi là sáng tạo, chứ không phải mọi người chỉ đến đây làm việc mà mọi người đến đây để cống hiến cái thứ. Nhìn mọi người rất là vui, rất là nhiều năng lượng. Do đó thì mình nghĩ là với một cơ sở vật chất không phải bàn như thế này và với một cái môi trường làm việc như thế này xịn như thế này, chắc là mọi người làm việc ở đây cũng phải gắn bó khoảng 4-5 năm đúng không? 4-5 năm là ít đấy em. Ít Sẽ có rất là nhiều người đã làm đến 10-12 năm bằng đúng với cái số năm thành lập của công ty luôn. Có nghĩa là kể từ khi công ty thành lập cho đến bây giờ là có những người họ bắt đầu làm từ ngày đầu tiên mà họ vẫn đang gắn bó với công ty tiếp tục như thế. Thế thì chắc chắn là trong này phải có một cái bí mật gì đấy thì mọi người mới gắn bó lâu đến như thế. Có thể là tiền lương chắc, có thể là có một cái thứ công nghệ xịn sò gì đấy lôi kéo mọi người ở đây lâu như vậy thì mình đang rất là tò mò và chị Hằng có thể bật mí cho em xem tiếp được không? Em sẵn sàng. Là chị sẽ đưa em đi gặp người thật việc thật, gặp các anh chị đấy trực tiếp. Những anh chị mà làm 12 năm, ok chị. Hỏi luôn xem như nào, còn alo cho anh Huy cái. Chúng ta gắn bó với nhau như thế là cũng hơi lâu rồi. Đấy, có những người nhá làm ở đây 10 năm. Các bạn xem video làm việc 1-2 năm các bạn định nhảy việc, mà người ta gắn bó được 10 đến 12 năm thì phải biết công ty này như nào đúng không? Thì bây giờ là thì sẽ dẫn mình đi gặp trực tiếp và nói chuyện với anh ấy xem bí mật là gì. Vì sao mọi người lại gắn bó với Bosch lâu đến như thế. Lên Lady First em mời chị. Đó là biểu hiện của một người gentleman. Em chào anh, em chào anh. Đây rồi, hello anh, em chào anh, em chào anh. Hello anh Biên. Hôm nay chị Hằng có giới thiệu với em là các anh là những người đã gắn bó với Bosch từ những ngày đầu tiên, là làm việc ở đây 10 đến 12 năm rồi.
Thì em làm công ty em 4 năm là em chán lắm rồi đấy. Vì vậy em đang rất là tò mò là lý do vì sao mà mọi người có thể gắn bó công ty lâu đến như vậy. Có một cái bí mật gì không? Anh bật mí cho em đi để em sẵn sàng, em biết CV em sang đây em làm với anh chị. Tính đến nay thì anh cũng làm việc với Boss được hơn 10 năm rồi. Tại sao mình có thể làm việc được với một công ty với một công ty đến 10 năm ấy thì nó có rất nhiều nguyên nhân. Thì một trong những cái mà anh thấy mà hấp dẫn với cá nhân mình nhất đó chính là những cái thử thách ạ. Những cái thử thách và những cái cơ hội nó luôn luôn diễn ra trong cả cái quá trình mình làm việc. Thì bọn anh là những người mà xây dựng cái chương trình về đổi mới và sáng tạo. Thì đó chính là trong bên trong nó cái nội dung đó chính là những cái thử thách cho anh em nhân viên. Thì chẳng hạn như là những cái dự án về đổi mới sáng tạo và các cái đội, ví dụ như là các cái đội họ phải thành lập team này và họ phải cạnh tranh với nhau, nó thẳng là cạnh tranh rất khốc liệt để lấy được cái nguồn tài trợ từ tập đoàn. Không chỉ là cạnh tranh ở trong nội bộ ở Việt Nam mà còn ở quốc tế. Chính vì thế mà mọi người sẽ, đấy chính là cái mà cái chất xúc tác, cái động lực để anh em có thể cảm thấy cái công việc của mình nó lôi cuốn, nó hấp dẫn. Thử thách, đây keyword ở đây là thử thách, luôn luôn sẽ có những cái thử thách. Và thử thách nó không chỉ đến từ bản thân mình mà còn đến phải cạnh tranh từ chính đồng nghiệp, đúng không anh? Cái cảm giác mà mình kiểu mỗi ngày mình đi làm mình có cái sự cạnh tranh, mỗi ngày mình đi làm mình có những cái động lực thôi thúc để mình phát triển những cái mới. Thì đó chính là lý do vì sao mà chúng ta bây giờ có những công nghệ tuyệt vời như vậy. Đây là một trong những cái mà mình cảm thấy khá là khoái này. Phía bên anh Hoàng thì sao? Em nghe từ phía anh Biên là em thấy đã có một cái sự cạnh tranh. Cái sự cạnh tranh đây là hai anh có tự cạnh tranh với nhau không nhỉ? Có phải kỳ vùng đối thủ trong công việc không? Anh với anh Biên là tạo ra sự cạnh tranh. Ok. Thế thì từ phía anh Hoàng thì sao? Anh có thể chia sẻ cho em lý do vì sao mà lại từ 10 đến 12 năm và vẫn còn có thể là đến tận mấy chục năm nữa mà anh vẫn sẽ ở đây, là lý do là gì? Thì anh ra trường là anh vào Boss luôn, và lúc đó là công ty mới thành lập, thì anh ở đây hơn 12 năm rồi. Thì giống như là Duy với Hằng thì đi vào cửa ấy, mình thấy chữ gì đầu tiên nè? Invented for life, nghĩa là sáng tạo vì cuộc sống. Đó là cái kim chỉ nam và đó là DNA của Boss. Nó là cái nguồn động lực để cho nhân viên của mình luôn luôn đổi mới và phát triển. Nhưng mà đổi mới phát triển để làm gì? Mình tạo ra những sản phẩm, mình sản xuất ra những thứ mà đóng góp giá trị cho cuộc đời. Nhưng bên cạnh đấy thì mình cũng có giá trị nhân văn trong đấy. Mình Boss thì có rất là nhiều cái focus vào việc là phụng sự cho cộng đồng. Thì giống như là tụi anh ở đây đi làm vậy thôi, chứ cuối tuần đôi khi là vác ba lô xuống miền Tây, Đồng Tháp, mở trường rồi xây dựng những phòng thí nghiệm, phòng STEM lab để mà tạo ra cái điều kiện cho các con, ví dụ như cấp 1, cấp 2 bắt đầu làm quen với khoa học công nghệ trong thực tiễn để mà sau này có thể trở thành những cái người có thể cạnh tranh được giống như anh Biên. Thì bên cạnh đấy thì cũng có một điều rất đặc biệt trong cái công tác xã hội của Boss, đó là mình rất ít phụ thuộc vào agency, mà đội ngũ của mình là rất là năng động và mang được cái trái tim đấy để đi tạo ra những kế hoạch, tạo ra những dự thảo đấy, và mình có thể kêu gọi tài trợ từ công ty hoặc là gây quỹ. Ví dụ như mình chạy gây quỹ, vừa rồi tháng 4 mình có chạy gây quỹ ở Sala chẳng hạn. Đấy, rồi sau đó mình dùng tiền đấy mình đi về vùng xuôi, vùng ngược. Đấy, thì ví dụ như là đợt mùng 1 tháng 6 vừa rồi cũng có tổ chức Tết thiếu nhi cho các bé thì cũng lấy tiền từ chạy gây quỹ ra. Đấy. Thì tất cả những thứ như thế là đều là do nhân viên tự tổ chức lấy và sắp xếp từ A đến Z. Thì nó từ đâu mà ra? Nó từ tinh thần phụng sự, nó từ cái tinh thần nhiệt huyết của những trái tim trong Boss. Đấy, thì cũng giống như là ai đó nói là cho đi niềm hạnh phúc sẽ nhận về gấp đôi gấp ba. Thì đó là những cái phương châm rất là quan trọng để có thể bên cạnh những công việc mà còn có những giá trị nhân văn như thế. Ui, tôi chưa sẵn sàng cho một cái sự nhân văn này. Ui, các bạn đi làm cuối tuần các bạn làm gì? Ở nhà đúng không? Các anh ấy đi từ thiện. Mà cái điều mà rất là bất ngờ là mọi người làm từ thiện là còn không dựa vào tổ chức nào đâu, mọi người sẽ tự lên chương trình và tự kiếm funding với nhau để đi làm những chương trình từ thiện, đúng không ạ? Thì đây chính là mình nghĩ là cũng là lý do vì sao mà mọi người nhân viên ở đây mọi người luôn có một sự tập trung này, mọi người luôn có một cái phong thái làm việc nó rất là khác so với những nơi mình từng tới. Tạo ra giá trị cho bản thân là chưa đủ mà còn tạo giá trị cho cộng đồng nữa. Wow. Thế thì còn cái gì bí ẩn và thú vị ở đây đâu chị? Từ nãy giờ là em thấy là em muốn sang đây làm lắm rồi đấy. Cho sếp chưa? Anh Biên chia sẻ về sự cạnh tranh này, những cái cơ hội mà ngay mỗi ngày làm việc chúng ta luôn luôn có những cơ hội thách thức mới này. Anh Hoàng chia sẻ về những cái giá trị nhân văn mà các nhân viên của tập đoàn Boss luôn quan tâm niệm này. Thế thì bây giờ em quan tâm đến một cái nó gọi là nhân văn rồi, nhiều thử thách rồi.
Thế thì trong ví dụ là làm việc trong này thì cho em cái lộ trình gọi là mình thăng tiến như nào đúng không? Đúng rồi. Thu nhập hàng tháng như nào chị, đúng không? Ok. Thì bây giờ là mình sẽ nghe chị chia sẻ thử xem nào để đủ lý do là tôi sang đây luôn. Em sẵn sàng thì chị sẽ không có tiết lộ được. Tại vì nếu mà tiết lộ thu nhập thì sợ em sẽ ngay lập tức em apply liền, chị sợ lắm. Em phải quay về nói chuyện với sếp em cái đó đúng không? Chị biết con số của em ở S-Channel mà chị còn bảo như vậy là ui ok rồi. Em mới bắt hứng thú thêm đấy, chị chia sẻ tiếp đi. Nãy giờ anh Biên với cả Hoàng là đã chia sẻ những cái giá trị nghe nó rất là nhân văn rồi đúng không? Chị sẽ nói một chút xíu những cái gì nó gắn liền với cơm áo gạo tiền hơn, là làm sao để em có thể kiếm thêm được nhiều tiền hơn này, thăng tiến nhiều hơn trong cái lộ trình phát triển nghề nghiệp của em này. Thì ở Boss nó có một cái chương trình được gọi là phát triển lãnh đạo người Việt. Tại vì em sẽ thấy là mô hình như Boss là mô hình công ty có công ty mẹ ở nước khác. Thì thông thường là mình sẽ hay đưa các cái vị trí lãnh đạo từ bên công ty mẹ sang Việt Nam để mình tiếp nhận những cái vị trí lãnh đạo cao cấp đúng không? Nhưng mà ở Boss thì mình có một cái quyền lợi rất là đặc biệt dành riêng cho người Việt. Đó là mình sẽ chuyên sâu phát triển và đào tạo cho các anh chị người Việt để giúp các anh chị có thêm nhiều cái kiến thức cũng như là kỹ năng để các anh chị vững chắc hơn. Và các anh chị chính là những cái người mà sẽ nắm giữ những cái vị trí cao cấp như vậy. Và chính các anh chị sẽ là những người mà lãnh đạo cái công ty này, phát triển tất cả những cái nguồn lực ở công ty này, bắt đầu từ người Việt và phát triển cho người Việt. Và từ Việt Nam mình sẽ sản xuất ra tất cả những cái sản phẩm, những cái phần mềm đi tới tất cả các nước khác trên thế giới bằng người Việt nha, made in Việt Nam hoàn toàn nha. Cơ hội làm sếp đang open cho tất cả các bạn xem video này và cho cả tôi nữa. Đây cũng là một thông tin khá thú vị và mình nghĩ các bạn trẻ nào mà đam mê công nghệ này, nói chung là nghe đến Boss thôi là mọi người đều nghe liên tưởng ngay rồi. Rất nhiều công nghệ, rất nhiều cái mới, đổi mới nỗ lực mỗi ngày. Thì đây cũng có thể coi là một trong những cái nơi mà mọi người có thể quan tâm và tìm hiểu. Nó một môi trường làm việc năng động này, một môi trường làm việc nhiều thử thách này, một môi trường làm việc nhân văn này, mà lại còn rất là khuyến khích những cái lãnh đạo là người Việt Nam. Ban nãy mình vừa gặp mấy anh sếp bên này toàn người Việt thật, đẹp trai kém tôi một chút thôi nhưng mà mấy anh giỏi thực sự. Thế nên là đây sẽ là một cái môi trường mà mình nghĩ là mọi người nên cân nhắc, đúng không? Rất là đáng cân nhắc. Làm sao mà làm khó được tôi? IQ rất cao để có thể giải được những cái bài toán hóc búa như thế này. Cho em lấy ô tô chị ơi. Cho em lấy ô tô đi. Ui, hôm nay em vào đây em đi hết 3 phòng ban này, em đi từ tầng này sang tầng kia, em thăm hết cái office bên mình, nó rộng lắm rồi nhưng mà em vẫn nhớ là cái phần quà chị có hứa đầu video. Các bạn khán giả không quên, tôi cũng không quên và em hy vọng là chị cũng không quên. Cho em nhận xe đi chị ơi. Đây rồi, chuyển vào xe đúng không chị? Chúc mừng em đã hoàn thành thử thách và cái xe này hoàn toàn thuộc về em kể từ giây phút này. Là rõ rồi đúng không ạ? Ngoài ra chỉ có thêm 2 phần quà nữa để tặng cho Duy. Đầu tiên sẽ là một cái phần quà dành cho các bạn mới gia nhập công ty. Như là ứng trước được không? Cái này là những ai mà sau này có làm việc ở Boss thì sẽ được tặng kèm một phần quà gọi là chào mừng như này ạ. Phần quà thứ hai là một phần quà đặc biệt dành tặng cho em. Đây là bình uống nước và có cả dây sạc gì đúng không? Ok, một phần quà rất đậm chất software and technology. Đấy. Thì từ nãy đến giờ là mình đã cùng mọi người đi tìm hiểu này, văn hóa làm việc này, phương châm làm việc này, cũng như là tham quan rất nhiều phòng ban khác nhau của bên Boss Việt Nam rồi. Nhưng mà đấy chỉ là 3 phòng ban thôi, mà phía bên trong tòa office này còn rất nhiều phòng ban với rất nhiều những cái công nghệ và những cái phần mềm giải pháp cực kỳ hay. Mà có lẽ là mình sẽ để phần lại cho mọi người tự khám phá. Apply CV vào Boss Global Software Technology Việt Nam luôn vào ngày hôm nay là các bạn không chỉ nhận lại được những cái này mà các bạn còn nhận được rất nhiều những thứ khác nữa. Mà tôi khả năng cao là cũng sẽ sắp sửa nhận được rồi.